các nhà thiên văn học đã phát hiện một ngôi sao vô cùng khác thường, đó có thể là hóa thạch hay tàn tích của một thế hệ sau hình thành trong buổi bình minh của vũ trụ. Ngôi sao khác thường này được đặt tên là AS0039, nằm trong thiên hà lùn Scanter, cách hệ mặt trời khoảng 290.000 năm ánh sáng. Tàn tích của ngôi sao này có nồng độ kim loại, đặc biệt là sắt, thấp nhất so với bất kỳ ngôi sao nào được đo bên ngoài dải ngân hà. Các nhà nghiên cứu cho rằng phát hiện này là bằng chứng cho thấy đây là tàn tích trực tiếp của một trong những ngôi sao sớm nhất trong vũ trụ, vốn chứa rất ít kim loại. Nhóm nghiên cứu cũng phát hiện ngôi sao mẹ ban đầu của AS0039 có khối lượng lớn gấp khoảng 20 lần khối lượng mặt trời. Ngôi sao lớn đặc biệt này có khả năng đã tự nổ vào cuối tuổi thọ của nó. Vụ nổ đánh dấu sự hủy diệt của ngôi sao này, mạnh gấp 10 đến 100 lần so với một siêu tân tinh thông thường. Phát hiện này vén mở cho những nghiên cứu tiếp theo về thế hệ sao đầu tiên trong vũ trụ, những ngôi sao chưa từng được quan sát trực tiếp hoặc gián tiếp cho đến nay. Theo Michael Wynne, đồng tác giả nghiên cứu và là nhà thiên văn học của Đại học Cambridge ở Anh cho biết, AS0039 có thành phần hóa học bất thường đến mức tạo điều kiện cho chúng tôi nghiên cứu thành phần bản nguyên của những ngôi sao đầu tiên trong vũ trụ, đặc biệt là khối lượng của chúng. Vậy những ngôi sao đầu tiên trong vũ trụ trông như thế nào? Những ngôi sao đầu tiên, giống như những quả cầu khí nóng plasma, được hợp thành bởi sự hợp nhất của các nguyên tố trong lõi, vô cùng đa dạng về kích thước và màu sắc, được phân loại thành 3 nhóm là quần thể 1, quần thể 2 và quần thể 3. Sự phân loại dựa trên thành phần hóa học và đặc tính kim loại của chúng. Các ngôi sao thuộc quần thể 1, tương tự như mặt trời cũng như hầu hết các ngôi sao khác trong vũ trụ quan sát được, có hàm lượng kim loại cao, đặc biệt là sắt, giàu các nguyên tố tương đối nặng như canxi và magie. Những ngôi sao thuộc quần thể 2, chẳng hạn như AS0039, có ít kim loại hơn nhiều, chỉ chứa một lượng rất nhỏ các nguyên tố nặng. Các ngôi sao thuộc quần thể 3, chưa từng quan sát thấy, hầu như hoàn toàn không chứa kim loại và không có nguyên tố nặng. Trong quá trình phản ứng tổng hợp hạt nhân, các nguyên tử hydro được hợp nhất với nhau tạo thành heli, giải phóng một lượng năng lượng khổng lồ. Hầu hết các ngôi sao có khối lượng khoảng 1,4 lần khối lượng mặt trời. Qua thời gian chúng tiêu thụ dần dần hết nhiên liệu hydro cho đến khi cạn kiệt. Sau đó chúng phình lên thành những ngôi sao đỏ khổng lồ và cuối cùng sụp đổ thành sao lùn trắng. Các ngôi sao lớn hơn sau khi nhanh chóng tiêu thụ hết hydro và bắt đầu nung chảy heli thành carbon và sau cùng chuyển hóa carbon thành sắt, là nguyên tố nặng nhất mà ngôi sao này có thể tạo ra. Những ngôi sao lớn này có mật độ quá dày đặc, khiến nó tự sụp đổ và nổ tung. Vụ nổ không chỉ phân tán các nguyên tố vào không gian xung quanh, mà còn giải phóng đủ năng lượng để tạo ra các nguyên tố nặng hơn sắt. Các ngôi sao mới thường được sinh ra trong các đám mây khí còn sót lại từ vụ nổ của các sao thế hệ trước. Trong quá trình hình thành, chúng hấp thụ một số nguyên tố kim loại nặng từ các ngôi sao đã phát nổ trước chúng. Do vậy, tất cả các ngôi sao quan sát được ngày nay đều là sao thuộc quần thể 1 hoặc quần thể 2, bởi vì chúng hình thành từ phần tàn tích của thế hệ sao trước đó. Tuy nhiên, thế hệ sao đầu tiên trong vũ trụ là quần thể 3, được hình thành từ hydro nguyên chất, là nguyên tố đầu tiên được tạo ra sau vụ nổ Big Bang. Wynne cho biết các ngôi sao thuộc quần thể 3 được xác định là thế hệ sao đầu tiên hình thành trong vũ trụ và không chứa kim loại. Thế hệ sao đầu tiên này cũng không chứa các nguyên tố nặng vì không có siêu tân tinh nào tồn tại trước chúng. Khi các nhà nghiên cứu tìm thấy AS0039, họ rất ngạc nhiên khi phát hiện rằng chúng chứa rất ít kim loại, ngay cả khi so sánh với các ngôi sao thuộc quần thể 2 khác. AS0039 có nồng độ kim loại thấp nhất so với bất kỳ ngôi sao nào được nghiên cứu bên ngoài thiên hà của chúng ta. Nồng độ carbon cũng thấp nhất so với bất kỳ ngôi sao nào từng được nghiên cứu trong vũ trụ. Các nguyên tố nặng trong nó có tỷ lệ bất thường, đặc biệt là magie và canxi với số lượng rất thấp. Phát hiện này cho thấy AS0039 có thể là một ngôi sao thế hệ thứ 2, được hình thành từ phần còn lại của ngôi sao thuộc quần thể 3. Mô phỏng trên máy tính cho thấy AS0039 là thế hệ kế tiếp của ngôi sao thuộc quần thể 3 và có khả năng đã chết trong một vụ nổ siêu tân tinh cực mạnh. Nhà thiên văn học Wynne cho biết thêm, chúng tôi tin rằng các ngôi sao thuộc quần thể 3 có khối lượng lớn hơn các sao mà chúng ta thấy ngày nay, và khi nó sụp đổ vào cuối tuổi thọ của mình, nó sẽ phát ra vụ nổ cực siêu tân tinh bằng năng lượng của hơn 100 siêu tân tinh cộng lại. Các nhà nghiên cứu hy vọng việc phát hiện ra AS0039
sẽ giúp các nhà thiên văn định vị được nhiều ngôi sao ít kim loại thế hệ thứ hai thuộc quần thể 2, từ đó làm sáng tỏ khối lượng và sự phân bố các sao thuộc quần thể 3, cũng như vai trò của chúng trong việc biến vũ trụ ban đầu chứa đầy hydro thành vũ trụ của chúng ta như ngày nay. Phát hiện sự tồn tại của nước ở thiên hà cách trái đất 12,8 tỷ năm ánh sáng. Thành phần của thiên hà có tên là SPT031158 này được các nhà khoa học thuộc Đại học Illinois phát hiện qua kính thiên văn ALMA ở Chile. Thiên hà này được tìm ra lần đầu tiên cũng tại đài quan sát trên năm 2017. Theo Srivanija Jugula, một nhà thiên văn học tại Đại học Illinois và là chủ nhiệm nghiên cứu, cho biết CO2 cũng được phát hiện tại thiên hà khổng lồ này. Với sự tồn tại của oxy và carbon, những nguyên tố mà nhà khoa học gia Jugula nhận định là cần thiết cho sự sống, thiên hà trên đã cho thấy sự sống ở cấp độ phân tử được hình thành không quá xa thời điểm sau Big Bang. Đây là thiên hà có nhiều bụi và khí hơn so với những thiên hà khác trong vũ trụ thuở sơ khai. Điều này sẽ đem đến cho chúng ta nhiều cơ hội tiềm năng để quan sát nhiều phân tử và hiểu hơn về các nguyên tố cấu thành sự sống, tác động như thế nào đến sự phát triển của vũ trụ ban đầu. Phát hiện về nước cũng cho thấy thiên hà này có những ngôi sao kết thúc vòng đời của nó trong thời gian ngắn. Khí hydro được hình thành khi vụ nổ Big Bang xảy ra, nhưng oxy đến từ những ngôi sao đang chết. NASA cho biết hầu hết các ngôi sao thường sống hàng tỷ năm, nhưng phát hiện trên cho thấy những ngôi sao trong SPT031158 đã trải qua vòng đời dưới 1 tỷ năm. Theo nhà nghiên cứu gia Jugula, những phát hiện này cho thấy nước có thể tồn tại ở một nơi xa xôi như thế nào so với trái đất, đồng thời đặt ra câu hỏi về những ngôi sao và thiên hà hình thành rất sớm trong vũ trụ. Các thiên hà được hình thành từ sớm, đang tạo ra những ngôi sao ở tốc độ gấp hàng nghìn lần so với giải ngân hà. Việc nghiên cứu khí và bụi của những thiên hà này cung cấp cho chúng ta thông tin về các thuộc tính của nó, chẳng hạn như có bao nhiêu ngôi sao đang được hình thành, tỷ lệ khí chuyển thành những ngôi sao hay các thiên hà tương tác với nhau vân vân. Và có thể giúp chúng ta hiểu vũ trụ đã tiến hóa như thế nào cho tới nay.